chào đến tất cả các nam thanh nữ tú. Hôm nay mọi người thấy là tớ mọc một cái mụn dã man ở trên con mắt này không? Trời, tôi buồn dã man luôn á. Tớ nói không biết do cách ăn ở hay sao mà mặt cục mụn chà bá lửa trên con mắt luôn. Mà mọi người biết là mụn này là một tên gì rồi đúng không? Không có tiện nói ra. Nhưng mà đây là một cái video mà tớ muốn gửi đến mọi người về những cái bí kíp chăm sóc da mụn. Và mọi người cũng đã xem mà là cái phần 1 và phần 2 là những cái bí kíp mà tớ đã chỉ là như thế nào ta, hướng dẫn là làm thế nào để sạch da mụn rồi đúng không, rồi làm thế nào để tẩy tế bào chết nè, đắp mặt nạ trà xanh và muối tre nè. Thì á mọi người cũng biết rồi đó, thường á cơ thể của mình là cơ thể sống mà, thì da của mình cũng là tế bào sống, cho nên là khi mà mình đói thì đương nhiên là mình phải ăn, mà ăn thì phải ăn những cái món ăn ngon. Tôi sẽ chia sẻ cho mọi người những cái bí kíp mà làm thế nào để chăm sóc da một cách hiệu quả, dùng như thế nào. Dưỡng da là chuyện bình thường rồi đúng không, nhưng mà dưỡng da như thế nào để cho nó hiệu quả nhất kìa. Ok, bắt đầu. Và cái bước đầu tiên không thể nào thiếu đó chính là toner. Tại sao mà mình phải nói toner đầu tiên? Bởi vì sau khi mà mình rửa mặt xong á thì mình đã làm sạch được hết các bã nhờn ở dưới da rồi, thì đồng thời da của mình nó sẽ bị kiểu như là nó bị giảm cái hệ miễn dịch đi, và da nó sẽ bị trở nên yếu hơn, rồi da của mình nó sẽ bị nhạy cảm lắm luôn á. Cho nên là mình phải dùng toner, bởi vì khi dùng toner xong á thì nó sẽ có tác dụng là làm thu nhỏ lỗ chân lông nè, nó cân chỉnh được các bã nhờn ở dưới da. Nhưng mà đặc biệt một cái là toner nó có thể cân bằng được cái độ pH và duy trì cái độ pH ở trong suốt cả ngày cho mình luôn. Và toner nó cũng sẽ có hai dạng nha mọi người thường thấy là toner nó sẽ có cái dạng nước và cái dạng hơi gel đặc chút xíu. Nhưng mà dạng nước đó, cái ưu điểm của nó là thẩm thấu vào da rất là nhanh, nhưng mà đồng thời nó bay hơi cũng nhanh. Còn cái dạng gel á thì tại vì nó có cái phân tử chứa nước mà, cho nên là nó sẽ giúp cho da mình giữ được nước nè, mà giữ ẩm cho da nữa. Mà có một cái mọi người biết không, hồi xưa khi mà tớ không có biết cách dưỡng da như thế nào, tớ thấy người ta làm sao tớ dùng y chang vậy á, cũng bắt chước người ta là thấm toner vào trong cái bông tẩy trang, rồi sau đó lau rồi thoa kem các kiểu. Nhưng mà sau này tớ mới phát hiện ra, trời ơi má ơi, những cái gì mà tớ làm là sai, hoàn toàn sai bét hết luôn. Đâu phải, nhưng mà sau này mới phát hiện ra nè, là trong bông tẩy trang á là nó có chất tẩy trắng nhiều á, cho nên là như vậy nó sẽ làm cho những cái nốt mụn ở trên da của mình nó càng tệ hơn nữa đó. Và sau khi mà biết những cái bí kíp đó, tớ cũng chỉ cho nhỏ em của mình, nó xài xong nó cũng làm y chang những cái phương pháp đó. Bây giờ da của nó đã cải thiện hơn rất là nhiều nè. Đây là hình trước kia nè, và đây là hình bây giờ nè. Đó, sau khi như vậy thì bây giờ tớ không có dùng bông tẩy trang nữa, mà tớ chỉ có đổ trực tiếp ở tay và vỗ trực tiếp lên trên mặt luôn. Thì đây chính là X3, cái này nó còn chút xíu cho nên là tớ đã chuẩn bị cái này sẵn chang. Đây là chạy số 1 ở Hàn Quốc luôn á mọi người. Tại sao mọi người biết không? Tại vì khi mà mọi người nhìn đập vào mắt là thấy cái chữ hyaluronic acid nó tạt thẳng vào trong mặt luôn nè. Thì cái thành phần này nó chính là một cái phân tử cực kỳ háo nước luôn, và nó xuất hiện khắp trong cơ thể của mình luôn, và nó kiểu như là nó cần thiết cho những cái chất bôi trơn trong cơ thể, rất cần thiết cho sụn nè, khớp nè, da và mắt nè. Và cái chất này nó sẽ tập trung rất là nhiều vào những cái khu vực mà có collagen nha, giống như là cái khu vực trung bì, cái gì quên rồi, biểu bì, thân bì và hạ bì không, nó sẽ tập trung ở cái phần thân bì nhiều đó, cho nên là nó sẽ có tác dụng, nó rất có vai trò rất là quan trọng trong cái việc giữ nước và giữ ẩm cho da luôn. Và khi mà dùng á, cái này gần hết rồi cho nên là tớ sẽ xài cái này cho hết luôn. Khi mà dùng á, tớ sẽ đổ nước ra tay như thế này và vỗ trực tiếp lên 7 lần nha. Tại sao tớ nói như vậy? Sau khi mà vỗ như thế này thì mình có vỗ trực tiếp lên trên mặt như thế này nè. Tại sao tớ nói như vậy mọi người biết không? Nó y chang như đất luôn. Khi mà đất khô á, thì mọi người đổ một cái lớp nước ở trên thì nó chỉ thẩm thấu ở trên bề mặt thôi, chứ nó đâu có thẩm thấu hết xuống phía dưới đâu. Nhưng mà khi mà mình vỗ nhiều lần, hoặc là mình đổ nước qua đổ nước lại mấy lần như vậy á, thì nó mới thẩm thấu xuống sâu ở phía dưới đất đúng không? Thì da của mình nó cũng y chang như vậy luôn. Bây giờ tớ sẽ đánh 7 lần nha mọi người, 7 lần. Khi mà vỗ mình sẽ vỗ tán lên như thế này nè, để cho cái mặt mình nó không có bị sệ, mà nó sẽ nâng cơ da mặt lên mọi người. Vỗ nhẹ thôi nha. Nhưng mà thực chất là nó không có ai nó không ai có thời gian á, thì chỉ cần 3 lần là đủ rồi.
Ok, xong. Bây giờ xong bước toner đó, đó chỉ là cái món khai vị thôi. Bây giờ mới chuyển qua món chính nè. Manufactory Bifida Lacto Complex Serum. Đây là một cái dạng mà tất cả mọi người trên thế giới đang săn lùng á. Mọi người biết tại sao mà mình nói như vậy không? Tại vì đây là một cái sản phẩm mà nó sánh ngang bằng với lại những cái sản phẩm cao cấp của hãng Estila gì á mọi người. Thì ở trong cái thành phần của nó là được cái nhà manufacturing nghiên cứu ra, và nó còn được cả các cái tổ chức trên thế giới công nhận mà bởi những cái phương pháp lên men Bifi nè, và nó còn có những cái thành phần chống nhăn, làm trắng da, trẻ hóa da, bla bla các kiểu. Ôi, cái sản phẩm này đủ thứ thành phần luôn á, rất là cực kỳ tốt cho da mụn luôn. Bởi vì sao? Tại da mụn của mình thường nó sẽ bị ẩn đỏ á, cho nên nó sẽ làm dịu những cái vùng da ẩn đỏ nè, làm dịu những cái vết da mụn nè, làm trắng da, trẻ hóa da, và đặc biệt là nó sẽ làm mờ những cái vết sẹo luôn. Và một vài cái dạng serum á, mọi người thấy là khi mà mình tán vào á, nó sẽ hơi bị nhớt nhớt đúng không? Nhưng mà cái sản phẩm này nó hoàn toàn không có nhớt nhớt gì hết mọi người. Khi mà bôi lên như thế này nè. Trước khi là mình sẽ chậm vào đây tí. Sau đó tán ra. Tại vì nó hơi bị lỏng cho nên nó bị chảy xuống dưới hết. Khi mà tán ra mình cũng sẽ tán nhẹ nhẹ như thế này thôi nha. Thật là nhẹ nhàng chứ làn da nha mọi người. Nói tới đâu rồi ta? Có nhiều dạng serum á có cảm giác như rít trên mặt, nhưng mà cái dạng này là không hề rít luôn. Nó thẩm thấu cực kỳ nhanh vào da luôn. Và khi mà mình xài cái này á, mình cực kỳ thích cái dạng này luôn á. Mình sẽ tán vuốt như thế này, vỗ nhẹ cho nó thẩm thấu vào da. Và khi cái bước hồi nãy là cái bước toner á, nó còn giúp cho những cái mỹ phẩm mình dùng sau này á, nó hấp thu nhanh vào trong da nữa. Cho nên đó là lý do mình phải dùng toner. Xong. Bây giờ là đến dưỡng cho mắt nè. Mọi người biết sao không? Tại vì thường á thì mình sẽ, nói chung là tớ không bao giờ mà ngủ sớm được luôn á. Đã thức khuya rồi mà còn dậy sớm nữa, cho nên là mắt nó dễ bị thâm quầng chỗ này ghém là riết rồi như con panda vậy á. Xong rồi vì như vậy á, đó là cái lý do mà trông mình nó sẽ bị già đi rất là nhanh luôn. Cho nên là cần phải có tôi nói cái gì vậy ta? Cần phải có thời gian để dưỡng cho da mắt nha các bạn. Và cái loại mà tớ thường dùng đó chính là Martina Grape Heart. Đây là một cái dạng hàng của Đức luôn á. Và cái thường hàng của Đức á, thì nó sẽ sản xuất những cái chất mỹ phẩm, những cái mỹ phẩm của nó ở trong nguyên một cái nông trại sạch luôn, và không có dùng chất hóa học, cho nên là tớ khoái cái sản phẩm này cực kỳ luôn. Và khi mà thoa lên này, mở lên chỗ này nè, nó có cái dạng bơ và nó ở trong nó hơi dầu một chút xíu, nhưng mà cái mùi của nó nghe cái mùi giống như mùi bơ kem, như bêm kem bơ vậy. Nghe cái mùi xong muốn ăn dã man. Tôi sẽ chậm vào một tí tẹo hai cái ngón này, xong rồi sau đó mình sẽ dặm nhẹ nhẹ vào trong vùng mắt như thế này nè. Sau đó tán ra. Tớ dùng những cái loại khác rồi, nhưng mà những cái dạng khác, những cái dạng kem mắt khác đó, tớ không có tiện nói đây nha, nhưng mà cảm giác như mình xài mà nó không có thẩm thấu được hết vào da. Vỗ nhẹ. Nó không có thẩm thấu hết vào da, mà thường khi mà nó không thẩm thấu được hết như vậy á, thì cái lỗ chân lông ngay vùng mắt của mình nó sẽ bị tắc, và nó sẽ dễ nổi những cái hạt mụn li ti khó chịu lắm. Cho nên cái dạng này tớ xài riết thì tớ thấy ok, nên tớ khoái cái dạng này. Rồi mình sẽ vỗ như thế này. Và bên cạnh đó nó không phải chống nhăn vùng mắt không đâu nha. Những cái vùng như là vùng rãnh cười nè, hoặc là một chút xíu ngay cái khóe miệng nè, những cái khu vực nào mà có nếp nhăn thì mình cũng tán vào đó luôn. Cái thái dương này kéo thẳng lên phía trên, đè một xíu, rất là thoải mái luôn á. Rồi sau đó kéo xuống phía dưới cánh mũi. Ở cánh mũi này nó có một cái huyệt nè, sau đó đè vào như thế này. Đừng có đè ngợp thở nha mấy bạn. Rồi sau đó từ ngay chỗ này kéo ra chút xíu, massage cho cơ mặt của mình. Ở đây một chút, kéo cơ lên, phê dã man. Xong vùng mắt. Bây giờ là thời gian ăn kem. Mọi người biết là cái con ốc sên nó thường nó trượt qua là nó sẽ có những cái nếp nhầy đúng không? Thì thường người ta sẽ lấy những cái nếp nhầy đó để làm mỹ phẩm. Và chất nhầy của ốc sên cực kỳ tốt cho cái việc là tái tạo da nè, trẻ hóa da nè, và giảm những cái nếp nhăn nữa. Cho nên là cái sản phẩm này tớ chọn Ultra Brightening Nail Cream. Đây là cái dạng đó. Và ở trong cái này á, nó có thêm cái thành phần hoa chapsi nữa, và có thêm cả lô hội với lại cam đỏ á, thì có vitamin mà nó sẽ làm cho da của mình trắng sáng hơn nữa. Và mọi người coi nè, cái kem của nó nè,
nhớt như thế này. Tán lên 5 điểm rồi sau đó mình tán ra như thế này. Những cái bước dưỡng da tớ đều làm rất là nhẹ nhàng nha mọi người. Phải nâng niu da mình như da em bé. Rồi vỗ một xíu cho nó thẩm thấu vào trong da. Tớ làm như vậy á, cho nên mà giờ da mình nó mới đẹp á. Chứ không là hồi xưa trời ơi, cứ bôi kem kiểu gì, có dù cao cấp cỡ nào nó cũng không có kết quả luôn. Bực mình ghê dã man. Nhưng mà bây giờ thì yên tâm rồi. Thế là xong cái bước dưỡng da ban ngày rồi đúng không? Nếu mà đi ra ngoài đường á, thì các bạn có thể là bôi thêm kem chống nắng trước khi đi ra ngoài đường nha. Nhưng mà mọi người biết rồi đó, phản xạ tự nhiên của con người mà ăn hoài một món thì nó cũng ngán à. Cho nên là da của mình nó cũng y chang vậy. Mọi người cứ để ý đi, xài một cái dạng mỹ phẩm nào đó một thời gian dài cái tự nhiên nó bị lờn, nó không có ăn kem nữa mà da mình nó sẽ bị những cái vấn đề lạ lùng lắm, không có thể giải thích được. Cho nên là đó chính là cái hiệu ứng da nó đang ngán sản phẩm đó mọi người. Cho nên là thỉnh thoảng, đang định nói sometime nữa chứ, thỉnh thoảng thì mọi người có thể là đổi qua cái sản phẩm khác cũng được. Nhưng mà buổi tối á, thường tớ lười á, tớ không có dùng toner vào buổi tối đâu, mà tớ sẽ dùng một cái dạng xịt khoáng mà nó có cái tác dụng ngang ngửa với lại toner luôn. Đây là cái dạng Good Sia. Thì mọi người thấy cái chữ 5.5 và 7 không? Đây là cái độ nó cân bằng được cái độ pH cho mình luôn. Thì mình cứ xịt lên trên mặt. Giống như xịt nước cho hoa vậy. Tưới nước cho hoa. Thì, sau khi xịt khoáng xong đúng không? Thì mình sẽ dưỡng mắt, dưỡng kem, các kiểu đầy đủ luôn. Xong rồi buổi tối thì mình sẽ khóa những cái lớp ẩm đó lại. Bởi vì thường mọi người thấy nó không phải là đơn giản như là mình thoa kem lên là nó nằm ở đó đâu, mà nước ở trong da nó sẽ chạy ra ngoài, mà dầu thì nó vẫn động lại trên da. Cho nên mọi người thường hiểu lầm là da mình là da dầu, cho nên không có cấp ẩm nhiều cho da. Nên là tớ sẽ khóa cái độ ẩm của da lại bằng Manufacturing Radiancy. Đây là cái tinh chất, nhưng mà mọi người đừng nghĩ là nghe tới dầu là nó rất là nhờn đất trên da, không có. Cái loại này á, nó tinh chất mà nó thẩm thấu vào trong da mình cực kỳ nhanh luôn. Bởi vì nó ở trong này nó chứa tới hơn 15 loại tinh dầu, các kiểu tinh dầu của hạt cải, hạt cam, hạt quýt, hạt dầu cọ, là đủ thứ các kiểu luôn á. Và khi mà tán như thế này á, nó không có hề nhờn rít đâu, nó thẩm thấu vào da cực kỳ nhanh luôn. Người thấy nó không có cái độ dầu cho nên là nó chạy nhanh đâu. Nhanh tán ra. Nhưng mà thực chất là cũng sẽ có những bạn không có thích cái dầu này. Cho nên là vẫn còn một cách nữa, nếu mọi người không thích á, thì mọi người có thể lấy cái xịt khoáng lúc nãy á, xịt sơ qua lại một cái rồi bắt đầu xoa lên là nó sẽ hết cái chất nhờn đó luôn. Thề. Sau khi mình khóa xa dòng xong như vậy rồi đúng không? Sau đó mình đi ngủ, vậy thôi. Smell. Tại vì tớ là cái dạng cũng không thích dầu luôn, cho nên là lấy xịt khoáng lúc nãy xịt lại một lần nữa để cho cái mặt mình nó bớt dầu. Hết dầu luôn. Thấy ghê không? Wow. Đây chính là phương pháp mà lấy dầu tẩy dầu mà hổm phần 2 mà phần 1 mà tớ có nói với mọi người rồi á. Thế là xong cái bước dưỡng da rồi đó mọi người. Mọi người thấy không? Chỉ cần thay đổi một vài cái thói quen thôi là da của mình nó cũng được cải thiện. Ôi sao con mặt của tôi nó ngáo dữ vậy trời. Ok xong rồi đó. Và đối với mình đó nha, thực sự luôn á, là so với cái việc mà dùng mỹ phẩm cao cấp á, thì cái việc là mình phải hiểu được là trong thành phần của cái mỹ phẩm đó là có cái chất gì, nó có giúp được gì cho cái vấn đề da của mình đang gặp phải hay không. Và cái việc là chăm sóc da mỗi ngày á, nó quan trọng rất là nhiều luôn mọi người ạ. Cho nên là không biết là trong cái video này có giúp ích gì được có giúp ích gì được cho các bạn hay không. Nếu như mà các bạn vẫn còn thắc mắc hoặc là có những cái mà chưa hiểu thì mọi người có thể là comment xuống phía dưới. Tại vì mình rất là muốn được sự tương tác giữa các bạn để mình có thể làm tốt các cái video sau hơn. Nhớ là comment xuống phía dưới nhé, tớ sẽ trả lời hết tất tần tật những cái câu hỏi đó cho các bạn luôn. Và các bạn nhớ là nếu các bạn mà yêu thương mình á, thì tớ rất mong là các bạn sẽ share cái clip này đến cho những bạn bè của các bạn. Và nhớ like và subscribe kênh cho tớ. Cũng đừng quên là subscribe kênh để nhận các cái video tiếp theo nha các bạn nha. Tớ yêu các bạn rất là nhiều và hẹn gặp lại.